Có những công trình không chỉ được xây bằng đá gạch mà còn dựng nên từ tinh túy của trời đất. Người xưa gọi đó là nơi có long mạch hội tụ, đất tụ khí, nước ôm vòng, núi bao bọc. Và nếu chọn đúng vị trí ấy, công trình có thể hưng thịnh hàng trăm năm, thậm chí cả ngàn năm. Kênh sẽ đưa bạn tham quan vài công trình nổi bật trên thế giới nhé. Từ Cấm Thành ở Trung Quốc, Triều Minh từng huy động hàng trăm thầy phong thủy để chọn vị trí xây hoàng cung. Và họ đã chọn nơi được gọi là Ngũ Long tụ hội, 5 dãy núi đổ về hợp khí. Phía trước có sông, phía sau có núi, hai bên tả long hữu hồ. Trung tâm hoàng thành chính là huyệt đạo, nơi long khí đọng lại. Không phải ngẫu nhiên mà Tử Cấm Thành giữ vị thế trung tâm quyền lực suốt gần 500 năm. Phong thủy với người Trung Hoa không phải mê tín mà là chiến lược. Nhà Xanh ở Hàn Quốc là phủ tổng thống, nhưng nhà Xanh lại nằm ở vị trí bị cho là bị núi đè sau lưng, phía trước lại có thế nước chảy xiết. Nhiều thầy phong thủy tin rằng nơi ấy tán khí không tụ, dễ khiến chính quyền bất ổn. Sau nhiều đời tổng thống gặp sóng gió, đến năm 2022, Hàn Quốc quyết định tạm bỏ nhà Xanh, một quyết định mang hơi hướng giả yểm theo đúng tinh thần Á Đông. Washington ở Mỹ dù phương Tây không dùng khái niệm long mạch, nhưng các kiến trúc sư Freemason khi quy hoạch Washington lại dựa trên vị trí tụ linh khí. Sông Potomac ôm vòng, các trục đường cắt nhau thành hình sao, giống cách bố trí phong thủy hoàng thành phương Đông. Một sự trùng hợp, hay là bản năng con người từ ngàn xưa đã luôn biết chọn chỗ đất lành. Machu Picchu ở Peru, người Inca xây thành cổ trên đỉnh núi, nơi mây ôm đất gió luồn khe. Các đỉnh núi quanh Machu Picchu tạo thành thế rồng quấn quanh huyệt. Không cần gọi tên long mạch, nơi ấy vẫn mang trong mình khí chất linh thiêng như thể đất trời cũng đang canh giữ. Ở Việt Nam ta khi chung cư xây trên long mạch, dân gian có câu đè long mà xây nhà thì vận suy. Một số khu đô thị tại Việt Nam từng được cho là phạm long mạch, cây chết hàng loạt, nhà xuống cấp nhanh, cư dân bất an. Người ta không thể chứng minh bằng máy móc, nhưng lại cảm nhận được bằng trực giác. Bởi long mạch đôi khi không nằm dưới đất, mà nằm trong niềm tin, nỗi lo và sự kết nối giữa con người với tự nhiên. Long mạch theo phong thủy cổ xưa là những dòng khí ẩn sâu dưới lòng đất giống như huyết mạch trong cơ thể con người. Nhưng khác với nước ngầm hay mạch khoáng, long mạch là thứ khí vận vô hình mang theo sinh lực của trời đất. Long mạch là mạch của rồng, nhưng rồng ở đâu, làm gì có rồng? Thế mà hàng ngàn năm qua, bao đời vua chúa vẫn tranh nhau huyệt đất có long mạch để dựng kinh thành lập lăng mộ, khiến các thầy phong thủy địa lý cổ truyền mất cả đời để truy tìm. Và điều lạ là những nơi được cho là có long mạch gần như luôn hưng thịnh, còn những nơi bị phá long mạch dân gian đồn rằng cây không sống, người không yên, tai họa nối tiếp nhau. Ngày nay, khi chung cư mọc lên khắp nơi, khi máy xúc xới tung từng mét đất, có ai còn quan tâm dưới móng nhà ấy có long mạch hay không? Liệu chúng ta có đang vô tình dẫm lên mạch sống của đất trời? Người xưa tin rằng khí hành long nhi huyệt kết, khí chuyển theo hình rồng và dừng lại ở nơi tụ linh khí. Khái niệm này bắt nguồn từ Trung Hoa cổ đại, được hệ thống hóa rõ ràng trong quyển táng thư của Quách Phác, một đại sư địa lý thời Tây Tấn ở thế kỷ thứ 3. Ông viết rằng khí là gốc của sinh tử, là gốc của phúc họa. Khí tụ thì sinh, khí tán thì diệt, nơi nào khí tụ, ắt là huyệt quý. Người Hoa cổ tin rằng địa hình núi sông chính là thân rồng, và nơi nào có khí tụ đủ đầy tức có long mạch ngầm, thì mới dựng đế đô, xây lăng tẩm. Học thuyết này lan sang Triều Tiên, Nhật Bản và cả Việt Nam. Ở Việt Nam, dấu ấn long mạch thể hiện rõ nhất từ triều đại nhà Lý. Truyền thuyết kể lại, năm 1010, vua Lý Công Uẩn rời đô từ Hoa Lư ra Đại La. Khi đến nơi, vua thấy rồng vàng bay lên từ mặt đất, liền đổi tên thành Thăng Long, mang ý rồng bay lên. Nhưng đó không phải chuyện mê tín. Sử gia ngày nay nhận định, đó là cách nhà Lý khẳng định đất này hội tụ long mạch, là huyệt khí ngàn năm, nơi xứng đáng đặt trung tâm thiên tử. Từ đó trở đi, các triều đại sau Trần, Lê, Nguyễn đều bí mật sử dụng địa lý phong thủy để chọn kinh đô và đặt lăng mộ tổ tiên. Còn hiện đại thì sao? Chúng ta sống giữa rừng chung cư cao ốc, có ai còn để ý dưới móng nhà có rồng ngủ hay không? Có đấy, nhiều tòa nhà đẹp, tiện nghi sang trọng, nhưng cứ gặp sự cố hỏa hoạn, tranh chấp, tai nạn liên miên. Có người nói, chỗ ấy là nơi rồng vắt mình, đào móng dựng cột là phạm mạch. Một số chủ đầu tư còn đặt đá chấn trạch, non bộ hoặc cây phong thủy để hóa giải năng lượng. Dù không nhìn thấy, nhưng người xưa tin rằng rồng luôn nằm im dưới đất và không thích bị đánh thức. Vậy nếu long mạch thật sự tồn tại, làm sao để nhận ra nơi nào có long mạch?
Theo phong thủy cổ truyền hay còn gọi là địa lý loan đầu, người xưa tin rằng long chính là hình thể núi đồi uốn lượn. Nếu núi chạy thành đường cong mềm mại, cao thấp có tiết tấu, đó là dấu hiệu rồng đang chuyển động, gọi là long hành. Khi các dãy núi dừng lại, tụ vào một điểm, thì đó là nơi long khí kết tụ, gọi là long tụ. Còn nếu có dòng nước uốn quanh nhẹ nhàng, ôm lấy thế đất, tụ lại thành ao hồ, người ta gọi là minh đường tụ thủy, nơi long khí hội tụ và không bị phát tán. Một số nơi, núi hoặc nước bỗng quay ngược, như rồng quay đầu về tổ, thì càng được coi là đất thiêng hiếm có và được gọi là hồi long. Đặc biệt nếu cây cối xanh tốt quanh năm, chim thú kéo về, khí hậu ôn hòa, không quá lạnh hay khô thì đó là dấu hiệu sinh khí cực mạnh. Nơi ấy, rồng có thể đang ngủ yên dưới lòng đất. Theo kinh nghiệm dân gian, những mảnh đất mà ngựa không chịu đi, chó sủa không dứt, trâu không chịu cày, người ta bảo đó là long sa, nơi rồng nằm không thể động vào. Ngược lại, nếu chim yến, chim sẻ, chim đại bàng thường bay về tụ tổ, hoặc giếng khoan không bao giờ cạn nước, thì đó là dấu hiệu khí lành, có thể có long mạch. Còn theo khoa học hiện đại, các chuyên gia tuy không dùng từ long mạch, nhưng lại tìm kiếm điều tương tự. Đất nền ổn định không đứt gãy địa tầng, không có dòng nước ngầm mạnh gây xói mòn, địa từ trường hài hòa không nhiễu loạn, khí hậu ôn hòa dễ sống. Tất cả điều đó lại vô tình trùng với lý thuyết phong thủy cổ xưa về đất lành, khí tụ, nước chảy nhẹ, gió thuận. Cuối cùng có cách nào đo được long mạch không? Không có thiết bị khoa học nào khẳng định long mạch, nhưng người xưa có la bàn phong thủy và người hiện đại dùng cảm xa học. Dò khí động bằng thanh kim loại hình chữ Y hoặc chữ L, có người bảo khi thanh đồng đó rung lên là khí đang chuyển động dưới đất và có thể bạn đang đứng ngay trên lưng rồng. Từ hàng ngàn năm trước, học thuyết long mạch đã chia thành nhiều trường phái, nhưng nổi bật nhất có 3 hướng. Thứ nhất, loan đầu phái, nhìn vào hình thế núi sông, tưởng tượng long mạch như một con rồng thật sự. Núi là xương, sông là huyết, và gió chính là hơi thở. Chỉ cần quan sát dáng núi, thế đất, đã có thể đoán khí mạch mạnh hay yếu, dựa vào các hình tượng bạch hổ, huyền vũ, thanh long, chu tước. Thứ hai, lý khí phái, không chỉ nhìn hình, mà còn đo dòng chảy vô hình của khí, dùng bát quái, can chi, ngũ hành để tìm ra hướng và thời điểm rồng vượng khí. Và cuối cùng, hình lý hợp tham, kết hợp cả hai, vừa quan sát địa hình thực tế, vừa tính toán hướng khí và huyệt đạo. Dù cách tiếp cận khác nhau, tất cả đều chung một mục đích, tìm nơi đất lành, khí tụ, nước ôm, gió thuận. Long mạch không nhìn thấy, cũng không thể chạm vào, nhưng từ ngàn xưa người ta tin đó là mạch sống ngầm của đất trời. Nơi có long mạch, sinh khí tụ hội, đất đai màu mỡ, người ở yên lành. Nhưng nơi long mạch bị phá vỡ hay chấn yểm sai cách thì không chỉ cây cỏ héo úa, mà cả vận mệnh con người cũng có thể chao đảo. Phong thủy không phải là mê tín, nó là một thứ ngôn ngữ cổ xưa, mô tả sự vận hành của khí, của nước, của núi, của gió. Hiểu phong thủy là hiểu cách thiên nhiên thở. Vậy chúng ta có nên tùy tiện xây dựng, đào xới, đánh thức long mạch chỉ vì lợi ích ngắn hạn? Bởi vì một khi rồng nổi giận, không ai biết hệ quả sẽ kéo dài bao lâu. Hãy để thời gian trả lời cho tất cả các câu hỏi này nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.